cả bia đan sẽ một làm con được phải chiếc này mua cái can cao ra người ta
10,000 nãy giờ không có công gần thôi đó. Dạ. Chung khử sạch cổ. Dạ. Bệnh như con mà nè kìa. Bỏ ở viên tàu cho là tam lâu mà chứ mà chị đâu năng lâu à mà đó này bệnh này san là kháng không? Tinh nè. Cổ kháng nốt như nè đi là